3 giờ sáng, bạn chợt tỉnh giấc. Căn phòng có thể đang im lặng, nhưng trong đầu bạn, mọi thứ lại bắt đầu chuyển động. Những câu hỏi quen thuộc xuất hiện. Tháng sau tiền nhà có đủ không? Sếp sẽ nói gì về báo cáo hôm qua? Hay con học kém, có phải do mình không dành đủ thời gian? Bạn nằm yên đó nhưng tâm trí lại không thể yên. Bộ não đã bắt đầu chạy và cứ chạy mãi không dừng lại. Bạn có biết không, mỗi ngày chúng ta tạo ra khoảng 70.000 suy nghĩ. Và điều đáng nói là 80% trong số đó mang tính tiêu cực, thậm chí 90% là những suy nghĩ cứ lặp đi lặp lại không ngừng. Nó giống hệt như một chiếc máy đã bị hỏng, cứ quay vòng mãi. Bạn có bao giờ cảm thấy tâm trí mình cũng giống vậy không? Cứ phải nghĩ mãi về điều tồi tệ, dù bạn chẳng hề mong muốn điều đó. Người ta thường bảo, hãy nghĩ tích cực đi, nhưng lại chẳng ai nói rõ cụ thể phải làm điều đó như thế nào. Và đó chính xác là điều chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu trong video ngày hôm nay. Trong 10 phút sắp tới, bạn sẽ được trang bị 3 kỹ thuật cực kỳ đơn giản. Tôi muốn nhấn mạnh là cực kỳ đơn giản, giúp bạn chặn đứng dòng suy nghĩ tiêu cực chỉ trong vòng 60 giây. Đây không phải là những lý thuyết suông, cũng không phải những lời cổ vũ sáo rỗng kiểu hãy cố gắng lên, mà đây là những hành động cụ thể bạn có thể thực hiện được ngay sau khi xem xong video này. Và điều đặc biệt nhất là bạn không cần phải cố gắng mạnh mẽ hơn hay trở nên tích cực hơn. Bạn chỉ cần học cách lừa bộ não của mình một chút thôi. Trước khi đi sâu vào 3 kỹ thuật đó, bạn cần phải hiểu một sự thật quan trọng. Bộ não của chúng ta không bao giờ thực sự tắt. Câu hỏi đúng ở đây không phải là làm sao để ngừng suy nghĩ, mà là bộ não của tôi đang tập trung vào điều gì. Não bộ rất thông minh nhưng đồng thời cũng rất lười biếng. Nó chỉ chiếm 2% trọng lượng cơ thể nhưng lại tiêu tốn đến 20% tổng năng lượng. Vì vậy, để tiết kiệm, não luôn ưu tiên chọn con đường quen thuộc nhất. Và con đường quen thuộc nhất mà nó chọn chính là suy nghĩ tiêu cực. Vì sao ư? Bởi vì theo cơ chế sinh tồn từ thời nguyên thủy, não bộ luôn được lập trình để phát hiện và ưu tiên xử lý mọi mối nguy hiểm. Đó chính là lý do tại sao nó luôn chú ý đến những điều xấu, những mối nguy tiềm ẩn hơn là những điều tốt đẹp. Đó là lý do tâm trí bạn thường phản ứng tiêu cực trước cả khi bạn kịp suy nghĩ tích cực. Nếu đôi khi bạn tự hỏi, sao mình yếu đuối thế, sao không thể mạnh mẽ hơn? Hãy dừng lại một chút. Thật ra, bộ não của bất kỳ ai cũng đều hoạt động theo cách đó. Không phải bạn yếu đuối, không phải bạn bất thường. Đó chỉ là cách mà não vận hành theo bản năng để bảo vệ chính bạn. Và tin tốt là bạn hoàn toàn có thể lừa được cơ chế sinh tồn này. Suy nghĩ tiêu cực giống như một đám cháy nhỏ. Nếu bạn phát hiện nó sớm, bạn sẽ dễ dàng dập tắt. Nhưng nếu bạn để lâu, nó sẽ bùng lên và tạo ra đường mòn trong não. Những kết nối thần kinh ngày càng trở nên mạnh mẽ hơn. Càng lặp lại, suy nghĩ đó càng trở nên quen thuộc, càng khó thay đổi. Và chính vì thế, 60 giây đầu tiên là khoảng thời gian vàng để bạn can thiệp và chuyển hướng. Đây là 3 kỹ thuật đơn giản mà bất kỳ ai cũng có thể làm được. Bạn không cần phải ngồi thiền lâu, cũng không cần chuẩn bị bất cứ thứ gì, tất cả chỉ cần tối đa 1 phút. Điều quan trọng, bạn không cần phải làm cả 3 kỹ thuật này, chỉ cần chọn một kỹ thuật mà bạn cảm thấy dễ dàng và hiệu quả nhất. Sau đó cam kết thử nó trong 7 ngày tới. Kỹ thuật đầu tiên được gọi là hơi thở 478 do bác sĩ Andrew Weil, một chuyên gia y học tích hợp nổi tiếng, giới thiệu. Cách thực hiện vô cùng đơn giản. Bước 1. Hít vào thật sâu bằng mũi trong 4 giây. Bước 2. Giữ hơi trong phổi và nín thở trong 7 giây. Bước 3. Thở ra hoàn toàn bằng miệng trong 8 giây. Bạn chỉ cần lặp lại chu kỳ này khoảng 2 lần. Toàn bộ quá trình chỉ mất khoảng 30 giây. Khi bạn làm điều này, 2 cơ chế quan trọng sẽ đồng thời xảy ra. Thứ nhất, bộ não buộc phải tập trung vào việc đếm và kiểm soát hơi thở, khiến nó không còn khoảng trống để nuôi dưỡng những suy nghĩ tiêu cực nữa. Thứ hai, nhịp thở chậm và sâu này sẽ kích hoạt hệ thần kinh thư giãn,
hệ phó giao cảm của cơ thể. Nhịp tim của bạn sẽ giảm xuống, cơ bắp được thả lỏng và căng thẳng sẽ dần tan đi. Bác sĩ Way đã gọi phương pháp này là liều thuốc an thần tự nhiên cho cơ thể bạn. Hãy tưởng tượng một ví dụ. Vào nửa đêm, bạn trằn trọc không ngủ được vì lo lắng chuyện tiền bạc. Thay vì cứ nằm đó suy nghĩ mãi, hãy ngồi dậy và thực hành. Hít vào 4 giây, nín thở 7 giây, rồi thở ra 8 giây. Chỉ sau 1 phút, bạn sẽ nhận ra tâm trí đã chuyển sự tập trung sang hơi thở và cơ thể bạn cũng dần dịu lại, sẵn sàng cho giấc ngủ. Nếu việc giữ hơi 7 giây quá lâu, bạn có thể giảm xuống còn 5 giây, không cần ép buộc bản thân. Chỉ cần bộ não có một nhiệm vụ khác để tập trung là đủ. Kỹ thuật thứ hai là điểm neo giác quan, hay còn được biết đến với tên gọi là phương pháp 5, 4, 3, 2, 1. Cách làm rất đơn giản và trực quan. Trước hết, bạn hãy quan sát xung quanh, tìm 5 thứ bạn có thể nhìn thấy rõ ràng. Sau đó chạm vào 4 thứ bạn có thể cảm nhận được. Tiếp theo, lắng nghe 3 âm thanh xung quanh. Kế đến, hãy cố gắng ngửi 2 mùi và cuối cùng là nếm một vị nào đó. Chỉ đơn giản như vậy, toàn bộ quá trình chỉ mất khoảng 1 phút. Khi bạn thực hiện chuỗi hành động này, toàn bộ 5 giác quan của bạn được kích hoạt cùng một lúc. Bộ não bị buộc phải quay về hiện tại, xử lý các tín hiệu thật và không còn không gian cho những kịch bản tiêu cực trong tương lai. Đây là một kỹ thuật thường được sử dụng trong trị liệu nhận thức hành vi. Một phương pháp khoa học đã được chứng minh giúp quản lý hiệu quả các cơn lo âu và hoảng sợ. Hãy lấy một ví dụ nhé. 3 giờ sáng, bạn lại thức giấc, lo lắng về tương lai. Hãy thử nhìn chiếc quạt, cái tủ, bức tranh trên tường. Chạm vào tấm chăn, chiếc gối, mái tóc của mình. Lắng nghe tiếng gió ngoài cửa sổ, tiếng xe xa xa. Ngửi mùi giặt xả, nếm vị nước bọt trong miệng. Chỉ sau vài chục giây, bạn sẽ nhận thấy bộ não đã quay trở lại hiện tại. Nó không còn trôi dạt trong nỗi sợ hãi về một tương lai chưa xảy ra. Lần đầu tiên thực hành, có thể bạn sẽ khó làm đủ 5, 4, 3, 2, 1. Nhưng điều đó không sao cả. Cứ làm được đến đâu thì làm đến đó. Điều quan trọng nhất là bạn đang kéo não về với thực tại. Kỹ thuật thứ 3 đến từ thực hành chánh niệm và có tên là đặt tên cho suy nghĩ. Cách làm cực kỳ đơn giản. Khi nhận ra một suy nghĩ tiêu cực vừa xuất hiện, bạn hãy nói thầm hoặc nói thành tiếng. Đây là suy nghĩ lo lắng, hoặc tôi đang có suy nghĩ tự chỉ trích. Sau đó, bạn chỉ cần quan sát nó, như thể bạn đang nhìn một đám mây từ từ trôi qua trên bầu trời. Khi bạn làm được điều này, bạn đã tạo ra một khoảng cách rõ ràng giữa bản thân và suy nghĩ đó. Thay vì nói, tôi thất bại, bạn đang nói, tôi đang có suy nghĩ rằng tôi thất bại. Sự thay đổi nhỏ ấy khiến não bộ chuyển từ trạng thái bị cuốn vào sang trạng thái quan sát. Và khi bạn trở thành người quan sát, suy nghĩ đó sẽ mất đi sức mạnh thao túng của nó. Ví dụ cụ thể, tối qua bạn nổi nóng, mắng con vì làm vỡ cốc. Sáng nay, não lập tức tự trách. Mình thật là một bà mẹ, ông bố tệ. Lúc này, hãy dừng lại một chút rồi nói, tôi đang có suy nghĩ tự chỉ trích về việc làm cha mẹ. Ngay lập tức, bạn sẽ thấy nhẹ nhõm hơn, bởi vì bạn hiểu rằng đó chỉ là một suy nghĩ nhất thời, không phải là sự thật vĩnh viễn. Bạn không phải là người cha mẹ tệ, bạn chỉ là một người cha mẹ đang có lúc mệt mỏi và mắc sai lầm. Bạn không cần phải tranh cãi hay phủ nhận suy nghĩ ấy, chỉ cần nhận diện và đặt tên cho nó là đủ. Giống như việc dán nhãn cho một chiếc hộp, đây là lo lắng về tài chính hay đây là sự tự phán xét. Bạn biết không, điều thú vị nhất mà một chuyên gia phân tích nội dung học được từ khoa học não bộ là chúng ta thường dành quá nhiều năng lượng để cố gắng sửa chữa chính mình, luôn tin rằng mình phải trở nên mạnh mẽ hơn, tích cực hơn hay hoàn hảo hơn. Nhưng thật ra, não bộ của chúng ta không cần được sửa chữa, nó chỉ cần được chuyển hướng một cách tinh tế. Điều này giống như cách bạn đối xử với con của bạn. Bạn không cần phải quát nó im đi. Bạn chỉ cần đưa cho nó một món đồ chơi mới hấp dẫn và nó sẽ tự động dừng lại. Não bộ của chúng ta cũng hoạt động theo cơ chế đó. 3 kỹ thuật bạn vừa học không phải là phép màu. Chúng không thể xóa hết mọi nỗi lo,
cũng không khiến cuộc sống của bạn đột nhiên trở nên hoàn hảo. Nhưng chúng sẽ mang lại cho bạn một thứ có giá trị hơn, đó là quyền kiểm soát, quyền được chọn. Tôi sẽ tiếp tục đi theo lối mòn cũ hay tôi sẽ chuyển hướng sang con đường mới? Mỗi lần bạn chọn chuyển hướng, bạn đang huấn luyện não bộ một đường dây khác. Giống như James Clear nói trong cuốn Atomic Habits, bạn không cần những thay đổi lớn, bạn chỉ cần thay đổi 1% mỗi ngày. Và đó chính là ý nghĩa sâu sắc nhất của cụm từ bây giờ ở đây. Chặn đứng suy nghĩ tiêu cực không phải là để bạn trở nên hoàn hảo hơn, mà là để bạn có thể sống trọn vẹn hơn, không còn bị quá khứ kéo lùi, không còn bị tương lai cuốn đi. Chỉ đơn giản là bây giờ, ở đây, với những người bạn yêu thương. Đó mới là điều thật sự quan trọng nhất trong cuộc đời. Chúng ta đã cùng nhau đi qua 3 kỹ thuật đơn giản để chặn đứng suy nghĩ tiêu cực chỉ trong 60 giây. Thứ nhất là hơi thở 4, 7, 8 giúp cơ thể thư giãn. Thứ hai là điểm neo giác quan, đưa bạn trở về hiện tại. Và thứ ba là đặt tên cho suy nghĩ, giúp bạn tách mình khỏi những dòng suy nghĩ tiêu cực. Tất cả đều đơn giản, tất cả đều nằm trong tầm tay và khả năng của bạn. Lần đầu thực hành, bộ não có thể sẽ phản ứng: cái này lạ quá, tôi không quen. Điều đó là hoàn toàn bình thường, bạn chỉ cần cứ tiếp tục, bởi vì mỗi lần bạn thử, bạn đang huấn luyện lại não của mình. Hãy chọn một kỹ thuật bạn cảm thấy thích nhất và thực hành nó trong 7 ngày tới. Mỗi khi suy nghĩ tiêu cực xuất hiện, bạn hãy áp dụng kỹ thuật đó. Sau đó, hãy trở lại đây và chia sẻ trải nghiệm của bạn dưới phần bình luận. Kỹ thuật nào đã hiệu quả nhất với bạn? Bạn đã cảm thấy thế nào? Bởi vì chúng ta đang cùng nhau trên hành trình này. Xin lưu ý rằng, 3 kỹ thuật này giúp bạn lấy lại bình tĩnh trong 60 giây. Nhưng nếu bạn muốn hiểu sâu hơn về gốc rễ của những suy nghĩ tiêu cực và tìm cách thay đổi từ bên trong, hãy xem thêm các video trong playlist Làm chủ bản thân của kênh nhé. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung giá trị mới. Cảm ơn bạn đã dành thời gian ở đây cùng với mình trong suốt 10 phút vừa qua. Chúc bạn một ngày thật sự bình yên, bây giờ, ở đây.